Đây là canh khổ qua hầm thịt heo. Thịt heo. Khổ qua. Khổ qua thì đắng. Khổ qua thì đắng. Canh thì ngọt. Khổ qua chấm với nước mắm ớt. Nước mắm ớt mặn mặn cay cay. Ăn rất là ngon. Okay. Cái này là sorry. Cái này là hành lá. Hành lá. Okay. Okay. Canh khổ qua hầm thịt heo. Canh khổ qua hầm thịt heo.